Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Cơm rượu là một món thật sự không hề khó. Mình chỉ cần xôi nếp và men. Nhưng trong các bạn có bạn nào đã làm thành công nhưng mà cũng hên xui lúc được lúc không. Hoặc là các bạn chưa thành công, cơm rượu luôn bị mốc, thiêu hoặc là bị chua, ra ít nước. Trong video clip hôm nay, Phương sẽ đề cập đến tất cả những cái vấn đề này và cái cách mình khắc phục. Tuy nhiên Phương cũng cung cấp cho các bạn những kiến thức về men cơm rượu, những cái món gầy lên men, nó liên quan đến một cái hợp chủng men vi sinh. Mình phải hiểu về nó, cái cách thức hoạt động của nó, cũng như là các công đoạn lên men. Công đoạn nào thì men cần hiếm khí, công đoạn nào thì hiếu khí. Và Phương sẽ chia sẻ cái mẹo để mình làm sao có những viên cơm rượu tròn. Mình vo viên không mất nhiều thời gian. Viên cơm rượu rất là dẻo, như các bạn xem trên màn hình. Hạt cơm rượu không bị sượng. Khác biệt như thế nào khi các bạn muốn ăn cơm rượu và các bạn muốn thu được cái nước cơm rượu. Đây là một món truyền thống đã có từ lâu. Mọi người cũng truyền miệng với nhau những cái mẹo, nhưng mà bạn đã hiểu đúng về nó hay chưa? Phương bắt đầu video bằng một cái kiến thức khá là khô khan. Trước tiên là việc làm cơm rượu chỉ có 3 bước đơn giản: nấu sôi, trộn men và ủ. Nhưng bạn phải hiểu men cơm rượu là gì. Men cơm rượu là một hợp chủng men vi sinh. Trong đây có men mốc, men rượu và vi khuẩn axit lactic. Men mốc có họ là Rhizopus, có cả ngàn loại, nhưng mình cần cái loại Oraceae là một loại nấm sợi. Không phải nấm mốc nào cũng có hại cho sức khỏe, mà có những loại nấm mốc mình dùng trong thực phẩm như là lên men phô mai, lên men xúc xích, salami, hoặc là một dạng nấm mốc để lên men đậu nành như là món tempeh của người Indonesia. Tiếp theo là nhóm men rượu. Đây là nhóm men mà các bạn nào làm bánh rất là quen thuộc. Mình dùng để cho vào bột nhồi, và khi bột nở nó sẽ tạo ra khí CO2 giúp cho bánh nở trương phồng. Men này nó chỉ ăn đường đơn, không ăn đường trực tiếp từ tinh bột, nhưng mà may mắn cho nó là những con nấm mốc có thể tạo ra enzyme amylase, phân giải đường trong tinh bột cho nó ăn. Còn vi khuẩn axit lactic thì nó có khắp nơi, có trong môi trường của mình sinh sống. Nhiệm vụ của nó là lên men chua và hãm những cái vi khuẩn có hại. Nó có mặt trong những cái món lên men như là kim chi, cải chua, yogurt hoặc là men tự nhiên. Hợp chủng men vi sinh này nó hỗ trợ với nhau, giúp đỡ nhau để tạo nên cái món cơm rượu thật là thơm ngon. Men ngọt làm cơm rượu thường được làm dạng truyền thống, chia thành những cái viên như vậy. Mỗi viên sẽ khoảng 1 gram. Các bạn cứ tính 1 gram là dành cho 100 gram nếp. Bạn có thể mua trực tiếp của những người bán cơm rượu. Những loại men này thì lại không có nhãn mác, vì thường được làm một cách truyền thống tại gia. Những viên cơm rượu này mình sẽ giã ra thành bột và mình rắc lên nếp và nấu chín. Những bạn nào mà sống ở nước ngoài, khí hậu lạnh, các bạn có thể dùng thêm một viên nhiều hơn so với phân lượng. Các bạn ở nước ngoài thì vào chợ châu Á, họ có bán những cái viên cơm rượu của người Hoa, thì các bạn phải xem trên bao bì phân lượng họ khuyến cáo. Còn ở Đức mình có thể mua trên Amazon, hoặc là một số chợ trên trang điện tử của họ cũng có bán, như là chợ Kaufland. Các bạn ở Việt Nam không muốn mua những cái loại men không nhãn mác, các bạn có thể mua men rượu sạch của công ty Thái An, hoặc là trên trang mạng điện tử Shopee. Phương không có quảng cáo cho hiệu này nha, chỉ là tình cờ mình kiếm được thôi. Những hiệu mà không nhãn mác thì rất là dễ làm giả, trong đó chứa toàn bột gạo các bạn. Không có dạng viên thì mình cũng có cái loại men cơm rượu dạng bột. Hiệu nổi tiếng nhất là cái hiệu Angel. Đây là dạng men chỉ chứa men mốc Rhizopus Oraceae. Nếu dùng men mốc này thì các bạn phải dùng cái phân lượng rất là ít. Một cái gói như vậy có trọng lượng 8 gram sẽ đủ cho 2 kg đến 2,5 kg nếp. Có nghĩa là mình sẽ dùng cho nửa ký nếp là 2 gram. Sự khác biệt giữa dạng viên và cái dạng bột này thì trong dạng bột sẽ không có axit lactic, nên khi ủ cơm rượu cái khả năng mà nó bị chua thấp hơn. Cái gói mình đã mở ra thì mình có thể sử dụng trong vòng 3 tháng, bạn cất tủ lạnh. Nhiễm khuẩn khiến cho cơm rượu bị ôi thiêu là một cái vấn đề mà các bạn mới tập tành làm cơm rượu sẽ thường hay mắc phải. Nguyên nhân nhiễm khuẩn có rất là nhiều. Bước đầu tiên là gạo mình không có vo kỹ. Mình phải vo gạo đến khi nào mà nước vo gạo thật là trong nha. Dụng cụ phải tiệt trùng bằng nước sôi. Phương có cái lò hấp, Phương cho mọi dụng cụ như là rổ, đũa, muỗng, thau này nọ mình cho vào, hấp khoảng 10 phút. Cơm rượu của miền Nam, miền Tây thì có thêm lá chuối để mình ủ. Lá chuối mình cũng trụng vào nước sôi, sau đó dùng khăn sạch lau lại. Ở đây thì Phương dùng khăn giấy nhà bếp.
Chứ nếu mà các bạn trụng xong rồi lấy một cái khăn lông nhiễm khuẩn dơ lau thì cũng như không nha. Theo thói quen thì mình hay có cái kiểu như là liếm mút cái tay của mình khi mà mình vo viên. Các bạn lỡ mà hạt nếp nó dính vào tay cái đưa lên miệng liếm đó. Tuyệt đối không làm vậy nha các bạn. Mình phải có một cái chén nước muối, pha tỷ lệ muối 5%, có nghĩa là cứ 100ml nước mình cho vào 5 gram muối. Đây là cái chén nước muối mình sẽ dùng để thấm vào tay khi các bạn vo viên. Có tác dụng vừa là chống dính và cũng có tác dụng là sát khuẩn và kìm hãm những cái vi khuẩn có hại nó phát triển. Công đoạn này mình kỹ thì cơm rượu sẽ không bị mốc và chua. Nhưng mà mình lưu ý là lố lượng muối sẽ kìm hãm men rượu, men mốc phát triển. Nhất là những nơi có khí hậu nóng ok, nhưng khí hậu lạnh sẽ khiến cái việc lên men nó diễn ra chậm hơn. Mà men rượu lên men chậm thì lại tạo cái môi trường thuận lợi cho những cái vi khuẩn có hại nó trỗi dậy. Sai lầm đa số của các bạn mới làm là ủ trong một cái môi trường quá kín, không có không khí. Đặc biệt là 2 ngày đầu, nhiệt độ ủ cần ấm khoảng 25 đến 30 độ C, nhưng nếu mà cao quá trên 40 độ, lại là một cái môi trường mà những cái tạp khuẩn nó rất là thích. Tiếp theo, Phương chia sẻ kiến thức về tinh bột. Đường tinh bột có trong gạo hoặc là gạo nếp. Nhưng để làm cơm rượu ngon, mau chín và ngọt hơn thì mình sẽ chọn gạo nếp. Vì trong gạo nếp nó có chứa đến 90% cái amylose là một cái chất kết dính, đặc biệt có trong xôi nếp rất là dẻo. Độ dẻo này được tạo ra từ cái cách mình hồ hóa tinh bột như là cái cách hấp nè, hoặc là mình nấu xôi bằng nồi cơm điện. Xôi nếp được nấu chín thì men nó phân giải đường phức thành đường đơn nhanh hơn. Đối với cái cách hấp trên xửng thì nếp phải được ngâm để ngậm no nước. Các bạn có thể ngâm khoảng chừng 6 tiếng thôi, không ngâm lâu hơn khiến cho cái hạt nếp nó bị nát. Trong công đoạn hấp nếp mình phải có cái bước gút nếp. Gút nếp có nghĩa là khi mình hấp được khoảng nửa thời gian các bạn đổ ra, rửa qua nước lạnh một lần. Nếp được hút nước một lần nữa. Phải để cho thật là ráo thì mình bắt lên và tiếp tục hấp đến khi mà hạt nếp dẻo mềm. Hạt xôi nếp nấu xong mà bị sượng luôn là một cái dấu hiệu là không ngậm đủ no nước. Đây là cách truyền thống nhưng mà ngày nay có nồi cơm điện thì Phương thường làm cái bước nấu xôi bằng nồi cơm điện. Cách làm rất là dễ. Sau khi vo sạch, để ráo chừng 10 phút, châm vào một lượng nước. Lượng nước này nó sẽ có trọng lượng là ít hơn 10% lượng gạo. Có nghĩa là nếu 300g nếp thì lượng nước châm vào là 270g. Nếp chỉ được vo sạch chứ mình không có ngâm nha. Phương dùng nồi cơm điện cao tầng hiệu Cuckoo. Nếu mà bạn không có nồi cơm điện cao tầng mà dùng những cái loại nồi cơm điện bình thường á, thì các bạn có thể ngâm nếp nhưng mà tối đa là 10 phút thôi. Chất lượng của hạt xôi nếp được nấu nó ảnh hưởng đến cái quá trình lên men. Hạt xôi mà khô quá thì nó sẽ giảm cái quá trình phân giải tinh bột. Nếu mà lựa chọn giữa xôi nhão và xôi khô thì thà là nó nhão nhão một chút. Một số bạn cho rằng nếu mà xôi nhão thì sẽ làm cơm rượu bị chua, cũng không hẳn là đúng. Nếu mà xôi khô thì cũng có thể bị chua, nếu môi trường ủ nó không thuận lợi. Như các bạn đã biết rồi thì xôi sau khi nấu mình phải để cho nó nguội trở về nhiệt độ dưới 35 độ C thì mình mới rắc men lên đây. Nếu mà bạn có lá chuối thì mình dùng lá chuối tốt hơn. Nén nếp cho thật là chặt, rắc men. Nếu mình làm biếng thì mình có thể nén thành một cái khối chữ nhật, sau đó bạn dùng dao cắt ra thành những cái viên. Xiên xiên thì mình dùng tay thấm nước muối và vê những cái viên cơm rượu tròn. Còn không thì mình cứ để những cái viên quân cờ như vậy cũng được. Đây là cái cách mà đa số các bạn thấy trên mạng chia sẻ. Đây còn được gọi là cái cách ủ ướt nha. Ủ ướt có nghĩa là mình xếp những viên cơm rượu vào trong một cái tô, cái thố gì đó, đậy kín mang đi ủ. Và những viên cơm rượu này nó tiết ra nước và nằm ở trong nước rượu. Khi tinh bột được phân giải thì những cái viên cơm rượu này nó sẽ rã. Đó là chuyện rất là bình thường. Nhất là những viên nằm ở bên dưới có nước cơm rượu tiết ra. Cách ủ ướt này nó không có thích hợp nếu các bạn muốn ăn một cái viên cơm rượu tròn trĩnh. Cách này thích hợp nếu các bạn muốn lấy cái nước cơm rượu thì mình chỉ cần trộn, không cần phải vo viên. Hoặc là các bạn ủ để lấy cái phần cơm rượu này làm bánh bò hấp. Khi cho cơm rượu vào trong keo, thường thì mình sẽ tạo một cái lỗ hõm ở chính giữa. Đó là cái cách giúp cho cái nước cơm rượu nó tràn vào bên trong để mình dễ quan sát cái độ lên men của nó đó các bạn. Và cơm rượu không có bị đẩy lên trên khỏi mặt nước. Còn cái cách ủ khô là cái cách thường dùng lá chuối để quấn. Đây là cái cách truyền thống của người miền Tây. Trước khi
Tìm hiểu về cái lợi ích của việc ủ khô thì mình phải hiểu 3 cái giai đoạn của quá trình lên men. Giai đoạn đầu tiên là chỉ là giai đoạn gầy mốc. Cái mốc Chrysopus oryzae nó sẽ tăng trưởng ở nhiệt độ 25 đến 30 độ C. Mà cái việc ủ cơm rượu bằng lá chuối nó là một cái trải nghiệm, một cái kinh nghiệm dân gian lâu đời. Lá chuối nó giữ nhiệt độ ổn định và men hoạt động rất là tốt. Nó thoáng khí, nó không có kín bưng như là cái ni lông. Giai đoạn 1 thì men mốc nó cần không khí để thở. Khi các bạn rửa lá chuối thấy có cái lớp vôi trắng trắng, cái lớp vôi đó nó có tính kháng khuẩn tự nhiên nữa, mà nó làm cho cái sự xâm nhập của vi khuẩn có hại bị hạn chế. Tốt nhất là mình cho những viên cơm rượu vào lá chuối và mình đặt vào trong một cái rổ. Phương có những cái dụng cụ này là những cái dụng cụ mà Phương thường hay rửa rau hoặc là trái cây xong mình cho vào đây để không có bị ngấm nước đó các bạn. Rồi làm sao để mình bắt được những cái viên cơm rượu này thật là nhanh. Khác với cái cách rải nếp ra cho mau nguội thì Phương sẽ gom nó lại, tranh thủ lúc mà nếp nó còn nóng. Là mình phải tận dụng cái hơi nóng của tinh bột. Cái xôi nếp sau khi nóng nó có độ dẻo và cái hơi ẩm. Bạn phải nhúng tay vào nước muối và chia những cái phần nhỏ nhỏ bằng nhau để giữ cái độ ẩm, có cái sự kết dính với nhau trước tiên cái đã. Phương chia ra làm 5 phần. Sau đó mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm. Ban đầu thì nếp nó có độ nóng, cho trực tiếp lên màng bọc thực phẩm thì không có nên Phương dùng một cái lá chuối. Khi này mình phải tranh thủ tại vì nó có độ nóng thì cái sự kết dính của nó sẽ chặt chẽ hơn. Phương cuộn lại thành những giống như là những cái cây nem vậy đó. Có thể để yên chút xíu, mình gói cái cuộn thứ hai xong mình quay lại cuộn thứ nhất. Tháo nó ra khỏi lá chuối hoặc là lúc sau thì Phương dùng màng bọc thực phẩm cho nó nhanh, có thể chà ở trên bàn cho nó chặt. Sau đó dùng kiệt kéo mình cắt ra thành những cái cục như vậy. Tay thoa nước muối mình chà cho nó đỡ sắc cạnh hơn, nó hơi tròn tròn thôi chứ không thể nào mà tròn ủng được đâu. Nếu bạn muốn tròn ủng thì có thể làm nhưng mà cũng không cần thiết, tại vì sau khi lên men những cái viên xôi này nó sẽ méo mó và nó sẽ biến dạng nữa, mình sẽ còn thêm một cái thao tác nữa. Đến khi này thì xôi đã nguội, Phương rắc men lên trộn đều và mình lấy những cái lá chuối mình bọc nó lại. Một miếng lá chuối thì có thể cuộn vào 2-3 cục xôi nếp, xếp vào trong rổ. Giữa những cái lớp cơm rượu mình có lót vài miếng lá chuối để chống dính. Như Phương đã nói, công đoạn 1 là công đoạn mình sẽ gầy mốc, nên mình không có được đậy kính bưng. Phương có chút xíu màng bọc thực phẩm mình đậy lên, nhưng mình phải xăm khoảng chừng 6-7 cái lỗ cho men nó thở. Men nấm mốc nó thích cái môi trường hiếu khí nha, hiếu khí có nghĩa là nó cần oxy. Nắp Phương không có đậy chặt, mình chỉ để hờ hờ thôi để mình giảm những cái vi khuẩn ở trong nhà bếp của bạn có rất là nhiều, nó xâm nhập vào thì sẽ làm cho cơm rượu bị nhiễm khuẩn. Cái hũ này Phương cũng đậy hờ hờ thôi, bạn có thể cất vào trong lò nướng không có mở nhiệt. Nhớ làm dấu hoặc là dặn những người trong gia đình, chứ không thôi là mở lò nướng là cái hũ men của bạn tèo luôn nha. Nếu cơm nếp bị nhiễm khuẩn thì phải bỏ đi các bạn, đừng có tiếc. Những người kinh doanh thì họ sẽ vớt ở phía dưới ra, chứ đổ bỏ hết là phí 4-5 kg nếp. Nhưng mà đây là một việc làm không nên. Bây giờ Phương bàn về cái việc set up môi trường ủ, nghĩa là mình làm sao để tạo một cái môi trường ủ thật là tốt để hỗ trợ 3 cái giai đoạn lên men. Giai đoạn đầu tiên thì Phương đã nói rồi, mình sẽ ủ khô, đậy bằng lá chuối, cần không khí. Đây là một lần Phương ủ với một cái nồi. Bên dưới mình lót một cái khay để hứng cái nước rượu chảy ra, đặt cái rổ lên, đậy thêm mấy lớp lá chuối và cái nắp thì mình chỉ đậy hí hí thôi. Nắp có lỗ thoát khí càng tốt. Những nơi có khí hậu nhiệt đới thì càng tốt, bạn cứ để ở nhiệt độ phòng, tránh ánh nắng trực tiếp. Còn ở bên Phương khí hậu lạnh, mùa đông thì ủ cơm rượu phải cần hỗ trợ thêm nhiều cái vật dụng. Một là các bạn đặt gần cái lò sưởi, hai ở đây Phương có một cái bao đai hay là gọi cái vành đai gì đó, nó chủ yếu là dùng để làm ấm dĩa các bạn, để trước khi mình ăn cái dĩa mình được nóng á, thì Phương sẽ bọc ở xung quanh cái nồi hoặc là mình cho vào một cái ngăn tủ. Cái ngăn tủ này của Phương có cái ổ cắm điện thì mình sẽ để trong đó và kiểm tra nhiệt độ không cho nó cao hơn 35 độ C nha. Nó chỉ khoảng 28 là lý tưởng. Hoặc bạn dùng một cái nồi hấp to, trong đây có một cái thau sạch và để những cái phần cơm rượu đã gói lá chuối lên đây. Các bạn ở Mỹ thì thường có cái nồi Instant Pot, bạn có thể chọn cái chức năng yogurt, chọn chế độ less và mình ủ thời gian là 36 tiếng. Quan trọng là mình không có đóng van nha. Ở chế độ này thì nhiệt độ luôn được giữ ở 30 độ C.
Công đoạn 1, gầy móc thì cần thời gian từ 36 đến 48 tiếng, có nghĩa là khoảng đúng 2 ngày. Nhưng các bạn cần phải mở ra xem sau 1 ngày để mình ngừng cái công đoạn gầy móc đúng thời điểm. Trên màn hình bạn đang xem là hơi lố thời gian và Phương đã dùng lượng men quá cái quy định. Nắm men móc Risopus Oryzae nó sẽ có những cái sợi tơ trắng là cái mình gầy móc thành công. Bình thường nha các bạn. Cho tất cả những cái phần cơm rượu này vào một cái tô, cái keo thủy tinh, rưới cái phần nước đường. Đây là nước đường từ tinh bột nó tiết ra, chứ nó chưa phải là rượu. Rượu sẽ được chuyển hóa vào cái công đoạn thứ 2 và thứ 3. Đậy kín để nhiệt độ phòng thêm nửa ngày hoặc 24 tiếng thì các bạn cất tủ lạnh. Đây là một mẻ cơm rượu khác Phương cho các bạn xem. Phương kiểm soát cái độ gầy móc nó chuẩn hơn, không có quá nhiều. Các bạn chỉ cần thấy nó xuất hiện những cái tơ trắng và phải có nước tiết ra. Khi này là sau 30 tiếng Phương thấy nó đã có tơ nhưng mà chưa có nước đường tiết ra thì mình sẽ phải ủ tiếp. Nhưng từ lúc này thì cứ 3-4 tiếng các bạn phải canh nha. Cái mẻ men cơm rượu này của Phương thì sau đúng 40 tiếng là Phương đã phải lấy nó ra, tại vì nước đường đã ra cũng khá là nhiều. Mọi người quen miệng hay gọi là nước rượu, chứ cái đây không phải nước rượu, ở đây là nước đường thôi. Quá trình lên men rượu nó chưa được diễn ra mà. Còn đây là hình ảnh nếu mà các bạn ủ lố men nắm móc sẽ có những cái bào tử đen xuất hiện, có nghĩa là men đã quá già. Nhưng mình cần phải phân biệt giữa men nắm móc già, nó có sự phân bố rất là mịn như là hạt bụi và đều. Mình không bỏ đi, cái này mình khuấy đều lên thì những cái bào tử đen nó sẽ hòa tan trong quá trình ủ tiếp theo. Nhưng móc đen mà móc không đều, có chỗ không thì là tạp khuẩn nha, cái đó thì phải bỏ đi. Công đoạn 2, sau khi gầy móc thì mình sẽ cho vào keo. Mình phải có thêm một cái thao tác nữa để giúp cho viên cơm rượu được dai dẻo. Còn nếu mà các bạn chỉ chế nước đường vào và tiếp tục ủ thì nó sẽ không ra được cái viên tròn như vậy. Từng viên cơm rượu sau khi kết thúc cái giai đoạn 1, các bạn cho vào keo thì mình sẽ dùng tay nắn thật là nhẹ thôi để cho lượng nước có trong cơm rượu ra khoảng 30%. Ép nhẹ tay tạo hình viên tròn tròn, chứ mình không có vắt kiệt nước nha. Làm như vậy các bạn đã đẩy nước ra và cái vi sinh ra ngoài, làm cho quá trình lên men tiếp theo bị hạn chế. Đây là mẻ cơm rượu Phương vo thành thỏi dài và cắt thành viên. Các bạn nắn là nó tròn. Lúc này cái viên cơm rượu nó mềm lắm, nó rất là dễ tròn và không có dùng nhiều lực. Tay của Phương cũng yếu lắm các bạn. Nếu mà mình vo tròn từ cái công đoạn đầu tiên sau khi hấp sôi á, Phương vo không nổi, đau tay lắm. Phương phải nói thêm một điều là những người mà làm cơm rượu bán thì họ làm 4 đến 5 kg nếp. Còn mình làm ở nhà nhiều khi chỉ có nửa ký nếp nên không thể nào có nhiều nước cơm rượu như họ được. Phương thấy rằng đã mất công làm thì mình nên làm ít nhất là 1 ký nếp. Phần nước đường mình chế vào. Nước lúc này vẫn còn rất là ít. Phương đậy nắp và tiếp tục ủ ở nhiệt độ phòng nửa ngày đến 1 ngày. Nhiệt độ phòng ở đây là khoảng 22-23 độ C nha. Còn nếu mà các bạn ở xứ nóng phải mang vào phòng máy lạnh. Phương cân nguyên cái hộp này trước khi ủ nhiệt độ phòng và sau khi ủ nhiệt độ phòng, để các bạn thấy rằng cái nước đường nó tiết ra, chứ không phải là do Phương có thêm nước đường đâu. Trong giai đoạn này thì men vi sinh vật tiếp tục hoạt động trong viên cơm rượu và tiếp tục tạo ra nước. Để làm ăn ở nhà thì không cần thiết, nhưng nếu mà các bạn kinh doanh cần phải cho thêm một lượng nước đường. Công đoạn này men cơm rượu đã rất là mạnh mẽ, nó có thể cần đường đơn để hỗ trợ quá trình lên men rượu, nên cái việc cho nước đường không phải là gọi là ăn gian đâu các bạn, mà mình bắt buộc phải cho. Tại vì nếu các bạn bán mà không có nhiều nước cơm rượu thì không bán được. Gọi là cho nước đường, chứ sau khoảng 3 ngày thì cái nước đường này sẽ chuyển hóa thành nước rượu. Đây là mẻ cơm rượu Phương chưa có cho nước đường, đây là nước nguyên chất. Đây là công đoạn mà những người kinh doanh cơm rượu sẽ bắt đầu chia ra thành những phần nhỏ nhỏ để mang đi bán, sau đó nấu một hỗn hợp nước đường có hàm lượng đường là 20%, tức là cứ 100ml nước các bạn cho 20g đường và cứ thế mình nhân lên cái liều lượng mình cần. Nước đường chỉ cần sắp là được. Sau khi ủ tủ lạnh khoảng 2 đến 3 ngày là mình có thể ăn. Nhận biết được cơm rượu chín là khi các bạn thấy có những cái bọt khí nổi lên, nước rượu rất là trong. Viên cơm rượu mình có thể gắp lên bằng đũa mà không bị nát. Và nó nổi lên bền ở trên nước, nó không có chìm, có nghĩa là cơm rượu đã chín. Cơm rượu miền Tây, miền Nam của mình thì ăn phần cái là chín, còn phần nước là phụ rồi các bạn. Cơm rượu lên men chứa rất là nhiều probiotics, vi khuẩn lợi cho đường ruột, tốt cho hệ tiêu hóa.
Hạt xôi nếp ở bên trong không bị sượng nhưng nó còn nguyên hạt, chỉ đến khi nào mà bạn lấy tay nghiền hoặc là bóp thì nó mới nát thôi. Nếu bạn muốn lấy phần nước cơm rượu mà không lấy xác thì công đoạn 2 sau khi cho nước đường cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 10 ngày thì mình mới vắt bỏ cái phần xác và lấy nước. Cứ 2 đến 3 ngày bạn phải mở nắp ra và trộn đều. Khi vắt mình cho cơm rượu qua một cái túi vải. Đây là cái xác cơm rượu mình đã vắt được. Đậy chai nắp rượu nhưng mà cũng đừng có quá kín nha, tại vì trong cái quá trình này nó vẫn tiếp tục lên men rượu và tạo ra rất là nhiều khí CO2, có thể là nó sủi bọt. Giống men cơm rượu mình sử dụng là giống men rượu ngọt, nó sẽ không tạo ra cái vị đắng hoặc là vị cồn của nó, tối đa chỉ đến 3% thôi, trong khi bia là 5%. Đây nè, thỉnh thoảng các bạn phải mở nắp cho nó thả cái khí ethanol ra ngoài nha. Đây thực sự là một món nước uống giải khát rất tốt cho mùa hè phải không các bạn? Có thể các bạn sẽ hỏi là cái men cơm rượu này có thể tự làm ở nhà được không? Tự gầy được không? Thì khả năng là không các bạn. Gầy mốc là một cái quy trình phải được kiểm soát rất là chặt chẽ, tại vì nó có ngàn loại luôn. Mình đâu có biết được là cái loại nào là cái loại Rhizopus oryzae. Nhưng có một cái lý thuyết là mình có thể lấy cái phần tơ trắng này nè, trộn với chút xíu bột nếp và bột gạo thì gầy giống tiếp. Giống như là mình tự tạo một cái loại nấm mốc men tự nhiên ở nhà vậy đó. Nhưng mà Phương thấy cũng không cần thiết, tại vì ở ngoài bán rất là bảo đảm an toàn vệ sinh và ở trên trang mạng điện tử đều có bán. Nhưng thử thách của Phương tiếp theo có thể là mình dùng cái men nấm mốc của Angel gầy giống để mình có được những cái viên men cơm rượu mà không cần phải mua nữa. Nhưng mà để xem sao ha. Chỉ là một thử thách thôi chứ thật ra mình đâu có ăn cơm rượu mỗi ngày. Cái việc gầy giống như vậy thì không biết là có đáng hay không. Phương hy vọng video này hữu ích cho các bạn trong cái quá trình làm cơm rượu. Đây là món truyền thống nên được gìn giữ. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn vào video clip thứ 5 tuần sau. Chào tạm biệt.